Cảm ơn các anh chị đã đến tham gia cuộc workshop này và biết được hầu hết các anh chị ở đây đều là nhân viên văn phòng và cũng đã phải sắp xếp thời gian rất là nhiều để có thể tham dự cuộc workshop ngày hôm nay. Thì nghĩ đó là một điều rất tuyệt vời đúng không ạ? Một sự kiện mang tên là Life Hack, là một chuỗi series để chia sẻ những cái kinh nghiệm, những cái kỹ năng và đào tạo cho các bạn trẻ. Cái chuỗi series Life Hack này thì không một cái gì khác ngoài cái việc là mong muốn trang bị cho những cái người đã, đang hoặc là sẽ bắt đầu tham gia vào cái loại hình trekking hoặc là những cái chuyến đi trải nghiệm thiên nhiên, những cái kiến thức nền cơ bản để các bạn có thể có một cái kỳ vọng đúng đắn hơn cũng như là có một cái hiểu biết rõ hơn về cái loại hình này. Đây là một trong những cái hoạt động cộng đồng của Survival Skill Việt Nam, và Survival Skill Việt Nam thì cũng rất là mong muốn kết hợp với nhiều đối tác để có thể mang lại nhiều chương trình cộng đồng cho người Việt Nam hơn. Qua cái chương trình cộng đồng như thế này thì thứ nhất là để nâng cao nhận thức cho người Việt, đó là ai cũng có thể học sơ cấp cứu và ai cũng cần phải học sơ cấp cứu. Thì Uy cũng cảm thấy rất là có giá trị, tại vì thật sự khi mà mình trek mình có được những cái kỹ năng này sẽ có thể cứu được mình trong những cái lúc mình tham gia những hoạt động ngoài trời như vậy. Thì ngoài cái series Life Hack, tức là những cái buổi workshop để trang bị cho những cái bạn đã, đang hoặc là sẽ tham gia vào cái loại hình này những kiến thức nền cơ bản, cái series này sẽ diễn ra thành nhiều phần khác nhau. Ngày hôm nay chúng ta sẽ nói về những cái kỹ năng sơ cấp cứu, thì những cái số sau chúng ta sẽ nói nhiều hơn về những cái nguyên tắc an toàn và một loạt những chương trình sau đó nữa.